Đúng là tao Quay video. đi là ra ngoài nhà để xem được, mà ở trong phòng tao có cái loại cái wifi mà thường cũ kích ấy, nó đéo loát được luôn. Và nó là coi như nó cũng 3.6 nhá. Đây tao còn đéo loát được luôn, tao phải bắt cái mạng 5G. Mạng 5G thì máy bắt được, máy không bắt được thì Sao vậy nhỉ? mà wifi ngoài nhá, camera bắt được thì chứng tỏ là nó khỏe, nó bắt được nhá. Mà camera từ nhà tao lên trên nhà bà ấy mà nó bắt được chứng tỏ là wifi khỏe, mà để vào trong phòng tao đéo gì. Hôm trước nó xuống thay cục wifi, mẹ mình dùng cục kích đéo ấy được, mẹ bực thế. Đêm sáng sớm nhưng mà sao nó rất là ngủ này mà sao? Cái tin nó xem thế nào? Tiếp theo à? Vâng. Anh đã có dùng cái lớp gì đâu. Vâng, chị đưa đèn xuống cùng xem đâu. Cái cam mà. Cam có đấy đâu cam. Cam mỏng vào. Có lắp vào đây đâu, mẹ vậy. Cái trời ơi.